Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ cách làm món bánh cống. Thì bánh cống có xuất xứ từ miền Tây của Việt Nam. Bánh là sự kết hợp giữa bột gạo và tí xíu đậu nành nè. Và nhân là mình sẽ dùng nhân thịt, tôm, nếu muốn mình có thể cho thêm khoai môn nữa, rất là ngon. Thì trong video Diễm chia sẻ cách làm bằng gạo. Còn nếu mà mình không tìm được gạo, mình cũng có thể sử dụng bột gạo để mình làm. Thì công thức Diễm ghi ở cái phần miêu tả video. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh cống với Diễm nha. Ngày xưa ở Việt Nam mình ấy thì thường ăn là cái gạo nấu cơm rất là khô xốp chứ không phải dẻo như bây giờ. Vì vậy những loại gạo mà mình chọn làm những cái bánh truyền thống cũng vậy. Thì ở đây Diễm có 200g, Diễm dùng gạo Basmati. Còn ở Việt Nam mình có thể dùng gạo Tài Nguyên hoặc là gạo 504. Mình mang gạo đi mình vo rửa cho thật là sạch. Sau đó mình sẽ cho nước vào mình ngâm. Thì nước này là nước mát bình thường ha, không nóng cũng không lạnh. Bánh cống để ngon thì thêm một cái thành phần nữa chính là đậu nành. Thì ở đây là đậu nành nguyên hạt, Diễm có 25g, mình vo rửa cho sạch luôn. Sau đó mình cũng cho nước ở nhiệt độ phòng vào mình ngâm. Về phần nhân thì mình sẽ có đậu xanh nguyên hạt. Thì ở đây Diễm có 100g, mình vo rửa cho sạch ha. Và mình cũng cho nước vào mình ngâm. Thời gian ngâm gạo nè, đậu nành và đậu xanh sẽ cùng giống nhau. Thì từ khoảng 12 cho tới 16 tiếng ha. Thường Diễm ngâm buổi tối, bữa sáng Diễm làm. Sau 12 tiếng thì mình đem đậu xanh mình đi nấu. Mình đổ nước ra cho ráo rồi mình cho vào một cái nồi. Diễm cho vào khoảng 1 lít nước ha. Và 1/2 muỗng cà phê muối. Cho cái đậu xanh mình nấu nó được đậm đà hơn tí xíu. Bật bếp lên thì mình nấu cho cái đậu này nó sôi. Khi mà nó sôi thì mình hạ xuống cái lửa trung bình và mình nấu từ 8 tới 10 phút cho tới khi mình thấy cái hạt đậu nó nở ra. Mình ăn thử mình thấy nó mềm. Mình đừng có nên nấu cứng quá thì lúc mà mình chiên nó không có ngon. Đó, như vậy là Diễm thấy đạt. Thì mình nhắc khỏi bếp và mình đổ nước ra cho ráo ha. Mình để ở đây. Bây giờ mình đi chuẩn bị cái nhân thịt. Thì về thịt Diễm có thịt heo xay là 150g. Mình sử dụng thịt có tí xíu mỡ thì nó sẽ ngon hơn. 30g củ hành tím mình băm nhỏ nên cho nhiều nó sẽ thơm. Mình nêm vào tí xíu muối thì khoảng 1/5 muỗng cà phê. 1/2 muỗng cà phê bột nêm gà thì khoảng 2g. Và tiêu thì tùy mình thích ha. Diễm cho 1/2 muỗng cà phê tiêu. Mình trộn lên cho thật là đều. Nếu mà chưa có làm liền thì mình mang thịt này mình cất vào trong tủ lạnh ha. Bây giờ Diễm đi chuẩn bị cái tôm. Thì tôm tùy mình thích. Ở đây Diễm có tôm sú, cái size của nó là 60-70. Thì mình có khoảng 15 con tôm. Mình nên lấy cái đường chỉ đen ở sống lưng tôm ra nha. Tại vì ăn trúng thì nó không có ngon. Cái đầu tôm mình muốn mình cũng có thể cắt bớt. Diễm thì Diễm để nguyên như vậy. Diễm chiên Diễm thấy nó cũng rất là giòn. Nhưng nếu mà mình ăn không quen thì mình sẽ thấy nó hơi cứng. Bây giờ mình đi xay bột. Thì gạo sau khi mà mình đã ngâm qua đêm rồi đó, mình đổ ở đây ra cho nước nó thiệt là ráo. Và mình để khoảng cỡ 5 phút ha. Tại vì mình cần canh cái lượng nước cho nó chính xác đó. Đậu nành cũng vậy. Diễm cũng đổ nước ra và Diễm để cho nó ráo luôn. Để xay đậu nành và gạo thì Diễm sẽ sử dụng máy xay sinh tố. Mình sử dụng máy xay nào cũng được. Quan trọng là mình sẽ xay cho nó thiệt là nhuyễn á. Về lượng nước thì Diễm cho là 300ml nha. Nếu mà mình sử dụng bột gạo thì mình sẽ cho nó nhiều hơn tí xíu. Thì trong phần miêu tả video Diễm có ghi. Mình xay cho thật là nhuyễn. Thì cái máy này Diễm xay 2 lần á. Mình cho nước lạnh nha, để tránh cho bột mình nó bị nóng. Sau khi xay nhuyễn thì mình đổ ra. Mình quan sát kỹ mình thấy nó nhìn như là sữa luôn á. Và nó có hơi nhiều bọt tí xíu. Tại mình xay hơi lâu đó. Đó, cái này Diễm quay gần nè. Diễm thấy mình xay nhuyễn thì lúc mà mình chiên cái bánh của mình nó dễ tróc ra khỏi cái khuôn hơn. Để cho cái bánh của mình nó không có bị cứng mà nó giòn nó xốp thì Diễm cho 50g bột mì. Mình sử dụng bột mì số 8 hoặc bột mì số 11 đều được ha. Diễm dùng bột mì đa dụng. Tiếp theo mình sẽ cho 1/3 muỗng cà phê muối. 1 muỗng cà phê bột nêm gà. Và để cho cái bánh của mình nó xốp hơn và khi mà mình chiên xong mình để lâu nó vẫn còn cái độ giòn thì Diễm cho 1 muỗng cà phê bột nổi là 4g. Mình cũng có thể thay thế cái phần nước bằng nước soda hoặc là bia cũng được ha. Cũng giúp cho cái bánh của mình nó giòn nó xốp.
Mình khuấy lên cho thật là đều và mình để cho bột nó nghỉ từ 15 tới 30 phút nha. Bây giờ Diễm đi làm cái phần nước chấm. Thì nước mắm á, Diễm có 60g đường ha. Mình đông vào 180ml nước sôi nha. Pha nước mắm mình pha bằng nước sôi thì nó ngon hơn. Mình khuấy cho đường nó tan thiệt là đều hết trong cái nước sôi này rồi mình mới nêm cái nước mắm vào. Thì nước mắm á, tùy mình dùng, mỗi loại nước mắm á, cái vị nó mặn nhạt khác nhau thì mình cứ cho từ từ rồi mình điều chỉnh ha. Diễm cho 60ml. Bây giờ mình để cho cái nước mắm này nó thiệt là nguội nha. Khi nguội rồi á, thì mình mới cho chanh cho tỏi vào. Về chanh á, thì Diễm cho 30ml là 2 muỗng canh á, mình nêm lại cho vừa khẩu vị nhà mình ha. Và 2 tép tỏi á, mình băm ra cho nhuyễn mình cho vào. Cho lúc nguội như vậy thì tỏi của mình nó nổi lên trên đó, nó không có bị lắng xuống, nhìn hấp dẫn hơn. Bây giờ mình sẽ đi chiên bánh. Để làm bánh cống thì mình cần cái khuôn bánh cống, nhưng mà Diễm bên đây kiếm không có thì Diễm có cái khuôn bánh này rồi. Lúc trước Diễm làm bánh bò nè. Và cái này là cái vá mút thì Diễm mua trong cái tiệm của Na Uy đó. Diễm thấy nó dùng rất là tốt. Nó chỉ có nó tròn thôi, nhưng mà mình chiên nó ngon y như là mình dùng khuôn bánh cống luôn. Bắt cái nồi dầu lên bếp á, mình cho những cái muỗng vào mình làm nóng luôn. Và mình làm nóng ít nhất là 10 phút ha. Cái lửa thì tùy cái bếp nhà mình. Diễm để cái lửa trung bình và Diễm đo cái dầu á thì nó dao động từ 150 cho tới 170 độ C. Diễm thấy á, bánh cống mình không có nên chiên lửa lớn ha. Khi mà cái muỗng nó đã nóng đủ rồi đó thì mình lấy ra mình cho bột vào. Thường bột là bằng 1/2 cái khuôn của mình á. Rồi mình cho khoảng 2 đến 3 muỗng đậu xanh. Tiếp theo là thịt ha, thịt mình nên chia đều ra. Rồi mình cho thêm một tí xíu bột cho nó phủ hết cái phần đậu xanh gì nó đều vô cái khuôn á, thì cái bánh của mình khi chiên nó dễ lấy ra. Và mình cho tôm. Thì cái con tôm này Diễm cho một con là Diễm thấy đủ. Rồi mình cho vào mình chiên. Thì Diễm lưu ý là nếu mà mình chiên cái lửa nóng á, nó rất là văng nha. Lúc mà cho vào thì mình cẩn thận tại cái vỏ tôm nó sẽ bị nổ đó. Vì vậy mình chỉ nên chiên cái lửa thấp, lửa nhỏ thôi. Mình chiên lửa lớn quá thì cái bánh của mình nó mau vàng mà ở trong nó chưa có chín cái phần bột. Thì thời gian chiên từ khoảng 3 đến 5 phút đó. Khi mà mình thấy cái bánh nó vàng, có thể nhạt hơn như vậy cũng được. Và mình thấy nó giống như nó hơi tróc ra khỏi cái khuôn đó. Mình lấy ra mình dùng dao mình khơi nhẹ, vậy là cái bánh nó ra dễ dàng. Quan trọng là cái khuôn á, như Diễm nói là mình phải làm cho nó nóng. Khi mà mình chiên nó sẽ nổi những cái màng lên vậy, tại vì tôm sống đó thì mình sẽ vớt ra nha, tránh cho cái dầu của mình nó bị đen. Đây là bánh mà Diễm chiên được một lần thì nó mới có vàng sơ thôi, ở dưới nó chưa có vàng lắm. Thì bây giờ mình sẽ mang mình đi chiên thêm một lần nữa. Thì cái bánh của mình nó sẽ giòn, nó vàng, nó đều hơn. Thì mình cũng chiên ở cái lửa trung bình thấp á, nhiệt độ dầu từ 150 cho tới 170 độ C, từ 3 tới 5 phút. Cho tới khi mà mình thấy cái bánh của mình nó vàng đều á, thì mình lấy ra. Bánh cống này Diễm thấy ngon nhất là mình chiên xong mình để cho nó nghỉ khoảng 15 phút á, mình ăn. Còn nếu mà mình để từ 2 tới 3 tiếng á, thì nó sẽ mất đi cái độ giòn. Bây giờ Diễm chia sẻ cái cách mà mình dùng cái khuôn. Nếu mà mình không có cái vá mút hoặc cái khuôn bánh cống thì mình thoa dầu đều lên khuôn ha. Và mình cũng múc bột y như là cái cách mình chiên trực tiếp bằng dầu đó. Sau đó mình sẽ mang những chiếc bánh này đi và mình hấp. Nước thiệt là sôi á, mình cho vào và thời gian hấp bánh này á, là 15 phút. Mình để cái lửa trung bình á, miễn sao mình giữ cái nước nó sôi là được. Với cái cách hấp này chỉ khi nào mình không có cái vá mút hoặc cái khuôn bánh cống thôi. Tại vì Diễm thấy là nó không có ngon bằng, thì tí xíu nữa khi chiên bánh xong á, Diễm sẽ chia sẻ. Khi mà lấy bánh ra thì mình sẽ để cho cái bánh nó thiệt là nguội nha. Bánh nguội mình mới lấy ra khỏi khuôn được. Bánh khi nguội thì mình dùng dao á, mình khơi nhẹ xung quanh cái thành bánh á, thì mình lấy ra được. Mình cầm lên mình thấy nó hơi nặng ha, và nó chắc hơn là cái kiểu mà mình chiên trực tiếp trong dầu. Thì khi chiên á, nhiệt độ dầu cũng từ 150 cho tới 170 độ C, lửa trung bình thấp á, và thời gian từ 10 cho tới 15 phút. Mình chiên cho tới khi mình thấy cái bánh nó vàng đều là được. Vậy là mình đã xong cái món bánh cống. Bánh cống này như Diễm nói á, chiên xong á, khoảng 10 tới 15 phút mình ăn rất là ngon. Mình cho nước mắm ra chén nè. Rồi Diễm cho thêm đồ chua, thì cách làm đồ chua mình có thể tham khảo trong video bánh gói nha. Mình cho tí xíu ớt, nếu mà mình thích ăn cay nó sẽ hấp dẫn hơn.
Về rau á, thì Diễm sẽ có rau xà lách, nếu mà mình có cải bẹ xanh á, mình ăn chung càng ngon hơn nữa. Rau thơm ăn kèm thì mình sẽ có tía tô nè, húng cây, rồi có thêm rau diếp cá. Mình nên có nhiều loại rau thì ăn á, nó không có bị ngán và rất là ngon. Đây là cái bánh mà Diễm chiên bằng cái muỗng ha, thì mình thấy nó vàng đều, lớp ngoài vỏ nó giòn và nó xốp, còn bên trong á, thì nó mềm ha. Cái bánh cống á, Diễm thấy ngon là bên trong nó phải mềm chứ nó không phải là đặc cứng. Đó, mình bóp mình thấy. Để Diễm cắt ra thử để mình xem bên trong. Bánh cống này á, ngoài cuốn rau sống chấm nước mắm, mình cũng có thể ăn chung với lại bánh ướt hoặc là bánh cuốn đều ngon. Còn đây là bánh là Diễm hấp rồi mới mang đi chiên. Thì theo Diễm á, mình không nên làm theo cái cách này, vì như mình nhìn á, mình thấy á, cái bánh nó giống như nó rất là dày và nó thấm dầu nhiều nè. Khi ăn á, thì cái vỏ bánh nó không giòn xốp mà nó bị cứng. Nếu mà mình không tìm được cái khuôn bánh cống á, thì mình cứ lấy cái muỗng múc canh á, mình làm Diễm thấy nó không có thua gì khuôn bánh cống đâu. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được những chiếc bánh cống thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.